Guys, pabalik na kami. Sakayan ng cable car. Grabe ang taas. Kapagod din ah. Haba ng lakaran. Puro matatarik. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Balik na kami guys, cable car. Some forest in various shades, red, white, pink, and yellow. Di mo naman dito, di mo naman ako. Ito yung view. So mata yung view. You can enjoy a peaceful walk under the azalea forest with 100-year-old azalea trees that are conserved and taken care of. Ito sa doon. Pabalik na kami guys. Ang sa loob ng table. Just the view. Matulog ka. Yan, gandahan. Tiyan mo. Wow. Oh, pizza mati. Ayan, tingnan mo no. Bang ganda. Alam ko nang puno sila. Alam ko nang puno sila ka tayo doon. Tayo doon na tayo kanina. Hindi naman gano'n sila sa inyo. Oh, tanong ka. Oh, yung chena eh, lang tulit ka to. No, hai cứ. Okay.
số Nhiều. kia chạy thì nữa sản tu tên nó trong bao cơ trong hàng Em không biết cái gì vậy? Ủa, tao nó Ayun na naman, roba na naman yun. Ito có nhiều vấn đề toàn nó mất rồi. Muốn sabihin sa akin. Ito sabihin ko sa akin. Tingnan mo kasi. Ayan. Oh! Wow, ganda rin. Tignan natin na yung mga rice terraces. Dati Paul thay cho Nakita ng mga bahay. Thêm lên đỉnh Phan Xipang địa hình dốc, do đó quý khách vui lòng di chuyển chậm. Chia đoạn đường khoảng 30 bậc nghỉ một lần, không leo trèo lên lan can để tránh tình trạng té ngã. Để đảm bảo an toàn, khi có gió to hoặc mây mù dày đặc, quý khách không nên sử dụng ô, kính mát. Quý khách nên bước thận trọng trên các bậc thềm đá thường trượt. sai thì đó Cảm ơn quý khách. Chúc quý khách có những giây phút thực sự giờ ý nghĩa. tôi nhẹ thế nhẹ tôi gì thế nhẹ Ladies and gentlemen, boys and girls, sai chơi nhẹ thì chơi thế là chỉ some world mà tôi muốn sai nó Nakita niyo yung mga rice terraces. terrain and thin air during the trip from Fansipan lúc rồi nó có là nó pre-existing medical conditions, including Canadian station, National station. nó liền đầu tiên nó vốn đã vốn should consider their personal circumstances before conquering. có thì mấy lúc rồi Please nó also cũng note đi theo that due to steep terrain on the way, visitors are advised to move slowly, Dalawa lang sila, ang tapang take nila. frequent breaks, and do not climb Nakatayo pa si Kuya. to avoid Ay, di kayo, dalawa. For your safety, please do not use umbrellas or sunglasses during strong winds or in overcast weather. Please be careful as the steps may be steep. Thank you, and we wish you an enjoyable journey to the cruise ship. Thank you for visiting some Fansipan Legend. Nó chỉ tới chợ rồi có. Fansipan Legend. The audience is cho chơi nó là về cái cái nhỏ lớn trong bài ta thế là mình chơi Sobrang lamig din sa ano? This is the largest Hindi, cable car lang. Tapos ba't tayo? we wish you an unforgettable journey to comfortable at some world Fansipan Legend. Dapat ganito kabilis eh. Nakakalula ba yun? Kumakuhay sila. Kuhay mo rin. Tapos na. Diyan kami. So, kung kami ng souvenir guys ito. T-shirt. Apat. Okay, bumili din kami ng magnet. Ito. 40K. 사진 못 찍는 아빠 다 해주시고 헬스장이랑 가장 좋은 게 딱 $180 yung souvenir. Magnet 80, dalawa, tapos apat na t-shirt. Total is 1 million. Ano siyang pag-ulit kanina. Kung makikita nyo na yung view.
Em nhờ cái em chụp lên. Không phải đâm thì mới thấy được. Nè nè. Đi lại đây con. Đá thoải mái đi, có sợ đâu ạ? À, đấy, nắng nào phi đi đâu rồi? Kia là đây á. Giữ vé cẩn thận và xuất trình khi lên cáp cả chiều đi và chiều về để bảo vệ cảnh quan thiên nhiên tại khu du lịch và vườn quốc gia Hoàng Liên. Yung umaga sobrang hamog dito ngayon kailangan ka muna ng view. Do có sự chênh lệch nhiệt độ cao, nhiệt độ tại ga Phan Xipang sẽ thấp hơn hiện tại. Trên đường lên đỉnh Phan Xipang, Doon tayo makit to. quý khách lưu ý mặc thêm đồ ấm, mang theo quả và Hindi nga makita yung tok-tok eh. Xin cảm ơn quý khách, chúc quý khách một chuyến tham quan vui vẻ và thú vị. Welcome to Sun World Fansipan Legend. The cable car is now open. Please make your way to the admission gate for viewing before departure. At yung Baguio, lagyan nilang cable car na, no? Please keep it safe, as you will need to show your ticket again before returning from the site. Pero meron ka rin itong ano, Food, drinks, and pets are not permitted on the cable car. Bag storage Dito rin meron eh. is your convenience. Dito rin meron. The natural beauty of Huang Lian National Park and the tourist area, we ask while on the mountain that you place rubbish in the bins provided. Please note that due to the high altitude, the temperature of the summit is significantly lower than the current temperature. There will be strong winds and thin air on the way. I love Fansipan. Mời các quý khách còn đang ở bên trong khu vực vườn hầu vui lòng chuyển ra bên ngoài để đảm bảo an toàn trong suốt quá trình các kỳ thi tuấn mã trình diễn. Chương trình nghệ thuật trong buổi chiều ngày hôm nay xin trân trọng kính mời. Thưa toàn thể quý du khách đến mời tham gia chương trình trình diễn nghệ thuật hào khí Tây Bắc với các phần trình diễn Thưa toàn thể quý du khách đã đến mở diễn ra chương trình trình diễn nghệ thuật hào khí Tây Bắc. Xin chào kính mời quý du khách còn đang ở bên trong khu vực vườn hầu vui lòng di chuyển ra bên ngoài để chuẩn bị cho chương trình. Xin trân trọng cảm ơn. silang picture ng 15.
nasa background nila yung dalawang swan. Baka nag-Vietnam na sa dami. Vâng ạ, và chi phí của chúng ta đang di chuyển chú ngựa ra để chào các vị khán giả nhìn thấy là thành một tràng vỗ tay để cùng chào đón nghệ sĩ của chúng ta. Xin trân trọng cảm ơn. Your experience in Tansipan Summit? Sobrang masaya. Saya, yung cable car experience. Second time na mag-cable car. Ano tsura mo ba? Yun, yun ang view. Wow. Cable car ni Pita. Ito yung pinakatok. Ganda. Ganda. Ganda ng view. Naman din sa nature yung Vietnam. Tayo rin naman eh. Hindi lang naman nag-ano. Develop. Parang nakakatawa.